Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Các bạn thân mến, cuộc sống này đôi khi lạ lắm các bạn à. Đôi lúc những việc bạn tưởng chắc rằng nó sẽ xảy ra như vậy, nhưng lại đi theo một hướng rất khác. Và nhiều việc bạn dường như không thể sai, nhưng nó lại xảy ra sai lầm khó tin. Để giúp các bạn rút kinh nghiệm và sẽ không xảy ra những sai lầm hy hữu trong cuộc sống, Thế giới hôm nay đã tập hợp lại 25 sai lầm khó tin mà camera đã vô tình quay lại. Hãy cùng mình khám phá để rút ra những bài học nhé. Đi bar. Đi bar giải trí, thường thì bạn dễ bắt gặp những cô gái cực kỳ nóng bỏng và xinh đẹp. Nhưng trong trường hợp này, người đàn ông đã tưởng bở nên phải ăn dưa bở. Nope. Mở cửa. Hai người đàn ông hì hục mãi mà vẫn không mở được cánh cửa, cho đến khi một người khác nhẹ nhàng mở phía bên kia ra dễ dàng. Đúng là hận thằng làm cửa. Ăn đu đủ. Video hướng dẫn ăn đu đủ của cô nàng hot tiktoker Layla Ashanka. Thay vì chỉ ăn phần có thịt, cô nàng lại quất luôn cả hạt mới ghê chứ. Chưa hết, sau đó còn quất luôn cả vỏ đu đủ. Nhưng vì đánh nên cô nàng đành nhả ra. What to do? Let me try if I can eat. No. Don't try that. Cậu bé hát gậy ngộ không? Chỉ vì ở sai thời đại mà Tề Thiên Đại Thánh đành phải bó tay ngồi nhìn cậu bé lượm mất cây gậy như ý của mình, và ngồi một đống chờ mẹ cậu bé đòi lại giúp các bạn à. Đi học. Đã que rồi còn không chịu cái tật thích thể hiện các bạn à. Các bạn nghĩ anh này còn đi học được nữa không? Comment suy nghĩ của các bạn xuống phần bình luận nhé. Ảo thuật. Tin tưởng vào tài năng ảo thuật, thanh niên bối rối vì ngón tay không thể phục hồi về nguyên trạng. Nope. Chọc chó. Chọc chó rồi chạy thì xưa rồi các bạn. Thanh niên này chơi chọc trước mặt con chó luôn. Cái kế bạn thấy rồi đó. Con mèo. Đoạn video ghi cảnh chú mèo đang loay hoay muốn ra ngoài, nhưng không thể vì vướng lớp kính của căn phòng. Thấy vậy cô nhân viên đã thương tình mở cửa để nó có thể đi ra. Tuy nhiên cảnh tượng tiếp theo đã khiến người xem phải đứng hình, khi con mèo lao thẳng ra ngoài tại vị trí ban đầu mà không hề vướng bất kỳ vật cản nào. Nhảy. Sau một lúc phối hợp nhảy rất nhịp nhàng, cô gái vẫn vấp phải sai lầm khi kéo bàn nhảy của mình mạnh quá, khiến cô bé bị ngã sấp mặt. Ở diễn biến khác, hai anh trai nhảy rất ăn ý, cho đến khi một trong hai người không hiểu ý đi khỏi vị trí nhảy, khiến người còn lại té ngã ngửa. Chơi trò quẹt nhỏ. Có bạn nào đã từng chơi trò quẹt nhỏ nồi chưa nhỉ? Hẳn là có, nhưng chắc còn thua xa hai đứa bé trong đoạn video này. Trò chơi lật chai nước để quẹt nhỏ, đến nỗi chẳng còn thấy cái mặt. Kiểu này rồi ai thắng các bạn? Anh lính. Chiến trường đẫm máu anh không sợ,
Nhưng con gấu mèo bé tí lại khiến mấy anh lính chạy té khói và sẵn sàng vứt xe bọc thép đi luôn. Đánh pizza. Đánh trái pizza không đi, nhưng cái quần của anh chàng thì đi rồi các bạn. Chơi game. Đây là lý do mà nếu các bạn có chơi game thực tế ảo thì nên ngồi cẩn thận, kẻo không lỗ mũi là ăn trầu nha anh chàng này. Сейчас трамплин. Đám cưới. Ở Philippines, trong đám cưới có nghi thức thả chim bồ câu để biểu tượng hôn nhân đầm ấm và thành công. Tuy nhiên ai đã quăng khăn chặt quá để con chim nó bay không nổi. Đi xe đạp. Đi xe đạp bay ngang qua đường và gây ra tai nạn. Nhưng không ngờ gặp ngay phải anh công an. Số nhỏ đến thế là cùng các bạn nhỉ. Say rượu. Camera vô tình quay cảnh người đàn ông say quát cần câu để mà nợ cam mà cũng không tha. Tiệm ế. Tiệm sáng giờ bị ế chưa có khách, bất ngờ có một người khách đi vào. Quá vui mừng nên nhân viên đã vội vã chạy ra chào đón. Và cái kết thì ai cũng thấy rồi đó. Vui thôi, đừng vui quá nhé. Thực hành dập lửa. Người phụ nữ tham gia tập huấn dập lửa bình ga, nhưng cái các bạn ấy thực hành nó lạ lắm các bạn à. Thợ sửa xe. Sau khi sửa xe xong, người thợ đã phạm phải sai lầm là thả mạnh nắp khóa, làm nó bung luôn túi khí của xe. Mình nghe nói làm lại túi khí tốn kém lắm. Bạn nào có ô tô trả lời giúp cho mọi người biết nhé. Giúp đỡ. Thấy người phụ nữ bị ngã xe ở ngoài đường, người đàn ông ra giác hộ xe vào lề, nhưng lại xử lý thế nào mà cả xe và người đi trong vòng một nốt nhạc. Không biết đây là giúp nhau hay hại nhau nữa. Đi xe bus. Hẳn bác tài xế không biết lái xe kiểu gì mà khiến chàng thanh niên cứ đụng người cô gái, rồi để anh phải các bạt tai. Sau đó là màn ăn miếng trả miếng có 102 của chàng thanh niên, khiến ai cũng phải đứng hình. Tập thể dục. Thiếu sự kiểm tra dụng cụ tập thể dục, thanh niên đã hứng chọn cú đập sợi dây vào lưng. Chữa cháy. Một đám cháy to đùng mà còn xảy ra ở trên lầu. Vậy mà người đàn ông lại đứng ở dưới lầu và chữa cháy bằng một xô nước. Rồi tới khi nào mới dập được đám cháy đây các bạn? Máy bay. Sai lầm đắt giá anh lái máy bay quên nâng thắng tay nên phải gọi SOS ngay. Chàng trai. Dù xảy ra bất kỳ chuyện gì, vẫn không quên thể hiện đẹp trai là chính các bạn à. Uống nước. Người đàn ông đang dự tiệc cưới, có lẽ vì khát nước nên đã lấy chai nước trên bàn lên uống. Nhưng sao nó sai ở đâu đó các bạn à.
Thể hiện. Ở đây các bạn nào tự tin về đôi bất tử của mình không? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Còn sai lầm của thanh niên này là quá tự tin về tửu lượng của mình, nên khi đi thì một mình, khi về thì cả team khiêng. Chàng trai. Hình ảnh từ camera quay được cảnh đi và té hết sức kỳ lạ của một chàng trai. Bởi sau khi té, chàng trai lập tức đứng lên, đi tiếp như chưa có chuyện gì xảy ra. Đi xăm hình. Cô gái chủ kênh TikToker Hannah Girl Traveling chia sẻ một bức ảnh mà mình đi xăm, khiến cộng đồng mạng ngã ngửa. Bởi điều cô ấy muốn so với những gì cô ấy có khác xa một trời một vực. Đùa giỡn với nóc nhà. Bình thường thì công dung ngôn hạnh vậy thôi, chứ đụng chuyện là sẽ biết sự lợi hại của nóc nhà. Thế nên đừng có đùa với các chị nhé các anh. Anh shipper. Cúp đầu ô tô một cách ngoạn mục để sang đường, anh chàng shipper lại vướng phải sai lầm không nói nên lời khi tông thẳng vào xe cảnh sát giao thông. Kết cục của anh shipper này sẽ như thế nào các bạn nhỉ? Chơi bida với thằng rùa. Cú đánh 3 bàn ghi điểm của thằng rùa này khiến nhóm bạn không tin nổi vào mắt mình. Còn ở diễn biến khác, tụi bạn chơi chung cũng đã có dịp cười xỉu ấp xỉu đau với màn đi banh khó tin của thằng rùa. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Tình huống sai lầm nào làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.